cho em xem tên một tí. Review qua một tí. Rồi, số 1 đây rồi thì quen thuộc rồi. Thì đây là sắp xếp theo thứ tự. Theo thứ tự lớn. gọi là từ lớn xuống. Đây, hình như là đây luôn đã có rồi đúng không anh? Ở tầng 1 wow. thì đã có một cái này gọi là sa địa. Cái này là bằng, cái này là chất liệu sứ rát vẽ vàng, sứ vẽ vàng. Wow. Nếu mà đất thì là 35.000 m². 3,5 hectare. 3,5 hectare, nhưng mà đằng sau rất nhiều và đất đấy là kể cả những đất rừng chưa khai thác. Ví dụ như ở đây là em thấy có một cái chuông đúng không anh? Xin thưa với tất cả mọi người, thì ở cái ban ngoài chính này thì gồm có 42 chiếc cột gỗ, thì trong đó có một chiếc cột là bằng gỗ chắc, còn lại 41 chiếc cột thì là hoàn toàn bằng gỗ lim. Cao gần 10 mét. Cao gần 10 mét. Nguyên đây là khối gỗ lim. Cái này cao hơn 3 mét. Xin thưa rằng là đôi nọ đồng bình này là cao 3 mét. 3 mét luôn. 3 mét. Rất đây là cũng đẹp. là một trong những cặp bình lớn nhất của Việt Nam hiện nay đấy. Hiện nay là chưa nơi nào có cái đôi nọ đồng bình cao to như này. Một tiếng nữa cho nó đủ 3 tiếng. Vâng đấy. Kêu như thế đúng không? Cái tiếng kêu nghe rất là mạnh mẽ. Đây mình phải có cái ấn ngọc. Ở dưới có chữ Bùi. Đây là cái mặt dưới. Đây ấn tín và ngọc là có chữ Bùi. Sau đó là sang thời đương đại, Hồ Chí Minh, chính là thời đại Hồ Chí Minh. Thời này thì quá nhiều những rồi. người nổi tiếng đây rồi. Cụ Bùi Quang Đoàn, chủ tịch Quốc hội đầu tiên. Dạ. Và có cái ảnh đứng cùng với đại tướng Võ Nguyên Giáp và chủ tịch Hồ Chí Minh. Đặc biệt nhá, có họa sĩ Bùi Trang Trước, người mà đã vẽ quốc huy và vẽ những cái đồng tiền Việt Nam đầu tiên. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với Nhà To. Và ở ngay cạnh Hoàng Đức đây là anh Bùi Quang Ngọc, một vị khách mời cũng đã rất là quen thuộc với quý vị khán giả Nhà To rồi. Và theo giống như là những gì mà lần trước ở trong những số lên sóng về biệt thự sen của anh Bùi Quang Ngọc thì chúng tôi cũng đã hứa hẹn là sẽ dẫn quý vị khán giả tới thăm nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Một công trình có thể gọi là rất là tâm huyết của anh Bùi Quang Ngọc cũng như những người con họ Bùi Việt Nam. Thì hôm nay vào một ngày cuối xuân rất là đẹp trời, chúng tôi đã có mặt tại Việt Nam Bùi Tộc Đại Từ Đường để dẫn quý vị và các bạn cùng tham quan. Và hôm nay thì rất là vui lại tiếp tục được mời anh Bùi Quang Ngọc lên sóng và sẽ nhờ anh dẫn em cũng như quý vị khán giả Nhà To cùng đi tham quan. Rồi, chào Hoàng Đức và chào khán giả của kênh Nhà To. Hôm nay thì tôi lại được gặp lại Hoàng Đức và Nhà To để giới thiệu một công trình của họ Bùi cũng mới được hoàn thiện cách đây không lâu. Đó là nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Vâng, chắc là em muốn nhờ anh Ngọc giới thiệu qua đôi chút về ngay phía bên ngoài đi anh nhỉ? Em thấy ở ngoài đây ngay phía bên ngoài thì là tất cả những cái mảng tường thì đã được các nghệ nhân bắt chàng. Đây là tranh gốm đúng không anh? Tranh sứ. Dạ. Tranh sứ màu. Nếu đứng từ ngoài đường vào thì bên tay phải là những bức tranh của các địa danh nổi tiếng của Việt Nam. Của Việt Nam. Đấy. Rồi. Ví dụ Hồ Gươm, Cầu Thế Húc. Ví dụ Chùa Một Cột. Ví dụ phố cổ Hà Nội. Ví dụ cầu Long Biên, Vịnh Hạ Long, vân vân. Rồi kia là Hoàng Thành của cố đô Huế. Rồi Hội An và chợ Bến Thành. Thì đấy là những địa danh nổi tiếng của Việt Nam chúng ta. Thì nó nằm bên tay phải. Rồi. Còn bên trái là những tranh dân gian. Cái tranh đầu tiên là cái tranh mà rất là nổi tiếng ở làng quê Việt Nam, đó là Vinh Quy Bái Tổ. Rồi. Đây là cá chép hóa rồng. Mã Đáo thành công. Đây là Mã Đáo thành công. Đấy. Kia là một cái cảnh phiên chợ. Vâng. Phiên chợ đầu xuân. Đấy. Một cái cảnh đồng quê. Thuận buồm xuôi gió. Thuận buồm xuôi gió. Đây là những tranh dân gian. Những tranh dân gian. Là tranh dân gian. Cho nên là nó chia ra hai cái chủ đề lớn của các cái bức tường phía ngoài sát với đường Phạm Văn Đồng. Cũng muốn giới thiệu với các bạn, đây là đường Phạm Văn Đồng. Con đường này là con đường dài nhất, đó hơn 8 cây của phường Xuân Hòa. Và chỗ của nhà thờ tổ ở đây á là cái chỗ đỉnh cao nhất của con đường. Thế ạ? Mặt tiền này là gần 100 m. Gần 100 m mặt tiền ạ? Gần 100 m mặt tiền. Wow. Và ở một cái địa thế rất là đắc địa. Thì cái câu chuyện mà có được miếng đất này để mà xây dựng nhà thờ thì nó cũng là dài. Thì có thể là
tí nữa cái phần sau tôi sẽ trao đổi. Chúng ta sẽ vừa đi vừa trao đổi đúng không anh? Ngắn gọn thôi. Ở đây em đã thấy là ngay từ bên ngoài toàn bộ đây đều là những cái khối đá được chạm trổ đục khắc nguyên khối này đúng không anh? Rồi, hai con lân, ví dụ như ở Hoàng Thành, Thăng Long, đúng rồi, là chúng ta gặp rất rõ. Cung đình rồi những cái cung đình rồi, và những cột đá hoặc vuông hoặc tròn, thậm chí là bát giác, thì đều là những cái kiến trúc cổ của cha ông mình ngày xưa để lại. Gỗ thì đều là gỗ lim, và đá đây là đá xanh Thanh Hóa. Và nếu bạn nhìn kỹ những cái chi tiết để mà điêu khắc sen và cá chép này nọ đều rất kỳ công, nói chung là đều rất kỳ công. Qua cổng Tam Quan nhá, thì là nơi mà khi những ngày lễ hội thì được mở hết để đón khách thập phương. Và vào trong một cái thì chúng ta gặp ngay cái hòn Loan Bộ. Đấy, hòn Loan Bộ này thì cũng là những cái đá Ninh Bình, và đây là loại sa thạch. Sa thạch. Xu thế gần đây thì người ta chơi Loan Bộ sa thạch nhiều hơn. Đấy. Trong này rộng quá anh nhờ. Hai bên có hai cây to quá, bên này có cây đa rất là lớn này. Và có hai cái nhà bia. Hai nhà bia. Thì hai nhà bia. Thì có lẽ là mình qua một cái nhà bia mình xem kỹ một tí. Hai nhà bia thì một nhà bia là gọi là bia công đức. Một nhà là có nghĩa là đề tên của những người đã công đức mà tương đối có một cái số lượng tương đối cao. Còn tất cả cũng báo cáo với Đức là hơn 10.000 người họ Bùi đã góp công đức để xây dựng nhà thờ tổ họ Bùi. Hơn 10.000. Hơn 10.000 người họ Bùi. Wow. Và đây là đây có đề rất rõ đấy. Cái này là để dán, chưa phải là phiên bản cuối cùng, dán lên để vừa rồi giỗ tổ thì để các đoàn địa phương người ta về và người ta đọc, và người ta sẽ xem xét xem còn cái gì chưa chính xác, còn thiếu cái gì đó, và 1-2 tháng nữa sẽ làm cái phiên bản cuối cùng là sẽ chạm trổ và sẽ khắc lên đây, lên cái bia. Đây gọi là bia công đức. Wow. Cho em xem tên một tí. Review qua một tí. Rồi, số 1 đây rồi thì quen thuộc rồi. Thì đây là sắp xếp theo thứ tự. Theo thứ tự lớn, gọi là từ lớn xuống. Có rất nhiều những nhân vật nổi tiếng. Anh Bùi Xuân Trường, Bùi Thành Nhơn. Đến đây là 20 triệu. Bên kia là từ 20 đến 10 triệu là mặt sau. Và nó tạm dừng ở 10 triệu. Không thể ghi hết 10.000 cái tên được. 10.000 cái tên cơ mà. 10.000 người đã. Chúng ta chỉ lựa chọn ở từ cái mức đó trở lên. Tạm thời đây là từ 10 triệu trở lên. Nhưng mà chúng tôi sắp xếp lại, và nếu mà được đến hạn số lượng 5 triệu thì chúng tôi phiên bản cuối cùng cũng có thể là được từ 5 triệu trở lên. Đấy. Toàn bộ đều là những người con họ Bùi hết. Tất cả người con họ Bùi. Còn đây bạn thấy một cái cây đa, và cây đa này được trồng khi mà khánh thành nhà thờ. Rất nhiều tay rễ, đến bây giờ là bông tay nó bắt đầu nở của cái mùa xuân vừa rồi. Anh cho em hỏi một chút là nhà thờ của mình thì là khánh thành từ khoảng thời gian nào? Là Tết năm 2021. Thì rất tiếc là cái năm vừa rồi lại là cái năm dịch dã. Cho nên là mọi hoạt động như là khánh thành, như là mời khách đều bị lắng chìm xuống. Và hy vọng là bây giờ khi mà bình thường mới thì bắt đầu mọi cái sinh hoạt, đặc biệt là cái viếng thăm của những người họ Bùi đến thắp hương tưởng nhớ tổ tiên sẽ được tổ chức đều đặn hơn và thường xuyên hơn và đông hơn. Và trong một tương lai gần thì chúng tôi sẽ làm cái lễ khánh thành chính thức nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Có nghĩa là hiện tại bây giờ là vẫn chưa có cái lễ chính thức đúng không anh? Vì khi xong một cái là liên tiếp dịch bệnh. Và vừa rồi thì các bạn biết là cái đỉnh cao dịch bệnh là nó mới cách đây không lâu. Cách đây 15-20 ngày là vẫn rất đỉnh cao dịch bệnh. Đây là cái khuôn viên, đây là cái sân chính của nhà thờ. Và sân này tính rồi nếu mà chứa thì có thể chứa được 800 đến 1.000 người dự ở đây. Có nghĩa là bình thường khi mà vào những cái lễ giỗ tổ là chỗ này để đứng chờ dâng hương chứa được. Hoặc là chúng ta làm một cái lễ lớn mà cần có một cái kiểu như meeting chẳng hạn. Ở đây tổng khuôn viên của cả nhà thờ tổ này là có lẽ phải tính bằng hecta. Nếu mà đất thì là 35.000 m². 3,5 hecta. 3,5 hecta, nhưng mà đằng sau rất nhiều, và đất đấy là kể cả những đất rừng chưa khai thác. Còn toàn bộ khuôn viên chính này
là khoảng 5.000 mét. Dạ. Và cái vườn đằng sau khoảng gần 5.000 mét nữa. Dạ. Đấy thì khoảng 10.000 mét đã đi vào khai thác. Còn 25.000 mét thì vẫn là đất rừng, cũng là đất của nhà thờ, được cá nhân gia đình của mình là cung tiến cho dòng họ. Wow. Cho dòng họ. Cho dòng họ để làm cả một khu khuôn viên nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam này. Chính xác. Wow. Bây giờ ta có lẽ là ta lên thăm vườn. Dạ. Rồi. Ở đây em thấy là cái lối kiến trúc về thiết kế là làm theo đúng kiểu của cha ông ngày xưa đúng không anh? Để lại. Rồi. Vâng. Thì có nhà thờ chính. Nhà thờ chính. Này đây là 2 tầng. Vâng. Và thì tí nữa ta sẽ vào chi tiết của cái nhà chính. Còn bên phải là nhà tả vu và hữu vu. Tả vu hữu thì vu. một nhà đây là nhà tả vu dành cho nhà truyền thống Quảng Bùi. Nó một dạng như kiểu bảo tàng. Vâng. Nhưng mà cái tên gọi cho nó dễ thì gọi là nhà truyền thống. Một bên kia là tiếp khách. Khi mà khách thập phương kể cả không Quảng Bùi đến thì họ ngồi nghỉ ở đấy. Dạ. Và trao đổi câu chuyện và sắp lễ. Rồi. Để mà lên thắp hương ở tầng 2. Câu chuyện nó là như vậy. Cũng may là cái đất ở đây cũng hồi có được là một cái diện tích nó tương đối là rộng. Dạ. Ở một cái địa thế cũng là rất là đắc địa. Nếu mà như cái con số về diện tích như anh vừa chia sẻ thì em nghĩ chắc là đây là một trong những cái nhà thờ tổ mà vào diện là lớn nhất của Việt Nam chưa anh nhỉ? Thế này thì cái văn hóa thờ cúng của người Việt ấy, thờ cúng tổ tiên ấy, thì nó rất là mạnh. Và ở các địa phương, các dòng họ họ đều có ít hay nhiều. Có thể có họ Trần, họ Lê, họ Phạm. Nhưng mà về tổng thể thì có lẽ là cái khuôn viên cộng với nhà thờ ở đây tổng hợp lại cũng có thể gọi lớn nhất cho đến bây giờ. Vâng. Đấy. Vì đa phần là các chi, các nhánh là sẽ làm những cái nhà thờ tổ riêng. Nhà thờ tổ riêng. Tất nhiên họ không bao giờ làm quy mô như thế này. Vâng. Còn đây là nhà thờ tổ họ Bùi của cộng đồng họ Bùi Việt Nam. Wow. Cộng đồng họ Bùi Việt Nam, của cả cộng đồng họ Bùi Việt Nam. Đấy. Từ view bên này nhìn sang đây rất là rộng luôn. Và đây như là một cái vườn thượng uyển để đây đi, gọi là vườn danh nhân. Vườn danh nhân. Vườn danh nhân. Vườn danh nhân là ý tưởng là dành cho để ghi nhớ công ơn của các danh nhân, danh tướng, danh thần họ Bùi, họ Bùi. Và cái đấy là chủ trương là sẽ cùng với các dòng họ của các cái vị đó, hậu duệ bây giờ sẽ đứng ra làm, phối hợp với lại Hội đồng Bùi tộc Việt Nam làm ở trên khu vực này. Thì cái công trình đầu tiên ấy thì chính là bia tiến sĩ. Rồi. Nhìn vào bia tiến sĩ ở đây thì có 3 thiếu nữ, 3 miền khác nhau đúng không ạ? Bắc, Trung, Nam. Bắc thì nón quai thao, Trung và ở đây là Nam. Nếu mà nhìn vào trang phục là ta nhận thấy ngay là Bắc, Trung, Nam. Đấy. Thế thì trung tâm của vườn danh nhân thì chính là bia tiến sĩ. Ở đây là ghi danh các tiến sĩ nho học đã đỗ tiến sĩ từ thời phong kiến. Từ 1553. Cái mặt chính là từ bên này. Đấy chúng ta đây là thứ tự là mới thứ 40 thôi. Đấy, đây mặt chính, đây mặt chính. Mời các bạn. Mặt chính vì thường là đi từ đây vào, đến đây là mặt chính. Đấy, tiến sĩ nho học họ Bùi trong lịch sử khoa bảng Việt Nam. Nó không phải là những tiến sĩ như bây giờ. Tiến sĩ ngày xưa thời khoa bảng Việt Nam thì có một Trạng Nguyên là Bùi Quốc Khái. Rồi. Trạng Nguyên, bảng nhãn. Và có 5 bảng nhãn. Nhưng mà những cái thông tin này làm sao anh gia tộc mình lấy được? Có những nhà nghiên cứu của họ Bùi đã đứng ra và nghiên cứu trong rất nhiều năm để có những cái tư liệu này. Và đã được những học giả lịch sử, những nhà sử học họ đã kiểm chứng rất là kỹ. Và khi đó thì mới tiến hành đã khắc bia ở đây. Đấy. Thì có 6 vị. Tất cả là 6 vị là Trạng Nguyên và bản nhãn. Và có 84 vị. Tổng ở đây là 84 vị. Đúng đấy, là tiến sĩ. Nhưng ở đây là có một số cả những tiến sĩ võ học. Chúng ta nên nhớ là trong lịch sử khoa bảng thì không những chỉ có tiến sĩ về văn mà có cả tiến sĩ về võ. Ví dụ quan võ đây, ví dụ cụ Bùi Thế Tước, võ học. Đấy. Thì đây là trung tâm của cái vườn danh nhân. Rồi. Thế thì nhà thờ sẽ được một cái bình phong để chắn hậu. Thì ở đây ấy, ghi những cái lời vàng thước ngọc cho con cháu Bùi bây giờ. Đấy, nhưng mà ở giữa thì chính là lời của nhà bác học Lê Quý Đôn
Trong sách Kiến Văn Tiểu Lục mà Trương Tùng Đàn. Con cháu sinh sôi nảy nở, công danh sự nghiệp rạng rỡ vẻ vang. Từ thời Lê Trung Hưng, bày tôi kế thế thuộc tộc lớn lao. Nói đến nhà quý hiển nhất chỉ có họ Bùi mà thôi. Và đây lại là của một người họ Lê. Họ Lê. Mà chính là nhà bác học Lê Quý Đôn. Viết. Đấy. Có một điểm là cuốn thư này là do một kiến trúc sư họ Bùi thiết kế và thi công. Wow. Nhắc đến thiết kế và thi công thì anh cho em hỏi là cái công trình này của mình thì thiết kế mất bao nhiêu thời gian, thi công mất bao lâu và có những cái đóng góp ví dụ như là ở trong đấy của những người con họ Bùi đúng không ạ? Rồi, thiết kế thì cũng khoảng mất độ 4 tháng, hơn 4 tháng. 4 tháng. Đấy, nhưng mà hoàn thiện cái thiết kế thì cũng phải kéo thêm 3-4 tháng nữa. Có nghĩa là do góp ý từ rồi phải thay đổi cái chế độ hoàn thiện. Xây dựng thì 2 năm 3 tháng. 2 năm 3 tháng. Mới một công trình như thế này. Thế là quá nhanh. Nhanh. Bởi vì em nhìn thấy những cái kiến trúc bằng gỗ, bằng đá đều được tạo rất là tỉ mỉ, công phu như thế. Có hai cái yếu tố để mà chúng ta biết một công trình xây dựng. Thì thứ nhất là cái ban quản lý xây dựng thì là do anh Phó Chủ tịch Bùi Xuân Trường, anh làm trưởng ban quản lý nhà thờ. Công ty của anh xây dựng rất nhiều công trình và anh ấy đã xây dựng những cái công trình cổ ở quê nhà. Cho nên là anh ấy tương đối có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực xây nhà thờ, xây chùa chiền. Hai là sự tâm huyết của anh ấy dành cho trong cái thời gian 2 năm 3 tháng đó. Anh dành hầu hết thời gian để quản lý các nhà thầu, để triển khai các cái hạng mục xây dựng. Và nói đến một cái yếu tố nữa là đương nhiên đất đai đã được giải phóng. Đúng rồi. Xây dựng bạn biết rồi đấy, đôi khi là cái giải phóng mặt bằng là công chuyện rất lớn. Thì ở đây nó lại là đất của cá nhân, cho nên là nó cũng đơn giản. Thứ ba là kinh phí. Phải nói đến kinh phí thì dòng họ cũng đã đóng góp đủ kinh phí trong cái thời gian xây dựng. Cho nên là cái kỷ lục xây dựng 2 năm 3 tháng với một công trình này cũng là một cái kỷ lục xây dựng. Hay quá. Đây là gọi là vườn thượng của cái vườn danh nhân. Thì ở đây nó chưa đầy đủ vì nó là vườn thượng, nhưng mà nhiều cây đã được trồng. Và đất kéo chít lên đỉnh đồi sang cả bên kia là đều là đất của nhà thờ tổ họ Bùi. Và bạn nhớ nhá, cái núi đằng sau ấy là núi gọi là núi Thằn Lằn. Lưng nhà thờ là dựa vào núi Thằn Lằn. Và phía trước chính là sông Cà Lồ. Thế là riêng về phong thủy là đã là lưng tựa núi và trước mặt là sông rồi. Thì nó tâm linh một tí thì là các cụ đã hướng dẫn, đã chỉ chúng tôi đến chọn cái mảnh đất này mà có một cái địa thế, có một cái phong thủy nó tốt như vậy. Cái câu chuyện nó rất là hay về đất đai và về những cái đầu tiên của nhà thờ thì mình có thể tạm chia sẻ với Hoàng Đức và kênh Nhà To là như vậy. Đấy, đứng từ cái góc độ này thì các bạn có thể nhìn thấy gần như là trọn vẹn toàn bộ cái tầm view của cả nhà thờ tổ họ Bùi. Tức là cái tầm nhìn như vậy ấy là cũng không dễ để có những cái nhà thờ khác có được, thì nó cũng tạo nên một cái thế nó vững chắc khi mà nhìn tổng thể. Đấy. Về dành cho văn hóa của dòng họ thì là tiếp tục có những cái công trình ít nhất là cho các danh nhân danh tướng, danh thần họ Bùi, và còn có thể làm một số cái công trình văn hóa khác sau này. Có lẽ là chúng tôi dành cho các thế hệ sau họ phát triển tiếp. Có nghĩa là đây là gần như là một công trình mà không chỉ tính toán cho mỗi một thế hệ hiện tại mà ở đây những người con họ Bùi giống như là anh là đã tính toán để cho cả những thế hệ về sau còn có những cái khoảng không gian để mà có thể tưởng nhớ để phát triển được, phát triển thêm những cái ý đồ của họ, những cái sáng tạo của họ đối với nhà thờ dòng họ. Ở đây em thấy có một cái khối đá rất là lớn. Khối đá thì bạn để ý bên này một khối và bên kia một khối đối xứng nhau. Đấy, và trên đó thì được khắc như một câu đối: Việt quốc vạn niên cường, Bùi tộc muôn gia thịnh. Tuy là Hán Việt nhưng mà nó đã rõ cái nghĩa Việt nên cũng không cần phải giải thích thêm. Đấy. Thì đất nước là hy sinh hình thành từ các dòng họ. Thì nếu như dòng họ mạnh thì đất nước sẽ mạnh. Cái ý nghĩa của câu đối nó nói như vậy. Và em thấy là với những cái công trình giống như thế này thì cái việc mà lưu giữ được văn hóa mà tưởng nhớ lúc nào cũng nhớ hơn các đời trước là sẽ luôn phát triển và luôn gìn giữ được cho con cháu về sau.
bạn nên nhớ là cái văn hóa thờ cúng tổ tiên ấy, nó rất sâu đậm đối với người Việt. Nhà nào cũng có cái bàn thờ. Đúng rồi. Thế thì đây chẳng qua là tưởng tượng như bàn thờ của cả dòng họ. Bàn thờ của cả dòng họ chung. Thì bàn thờ chung thì chính là cái nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Công trình này là một cái thể hiện văn hóa đó. Đấy. Rất là hay. Rất là ý nghĩa. Ở đây nhá, bạn thấy hai là cây vạn tuế ở hai bên rất là... Cái này là vạn tuế Nhật đúng không? Vạn tuế Nhật. Nhưng bạn thấy không, nó sum xuê, nó rất nhiều bông cành. Vâng. Thì để nó nói lên một cái dòng họ đông đúc, phát triển. Thì mới đặt hai cái cây đó ở hai bên nhà thờ. Đấy, để nó tượng trưng cho sự phong phú, sự đông đảo của họ Bùi Việt Nam. Ở đây em thấy là có cái này là lễ giỗ tổ họ Bùi Việt Nam là vừa mới diễn ra hả anh? Đây là đúng rồi, 2022. Chưa đến 1 tháng. Vâng. Thì trước đây thì chính là ngày giỗ tổ họ Bùi là rơi vào ngày mùng 6 tháng 2 âm lịch. Và năm nay thì làm cũng rất tiếc là do hồi đó dịch bệnh đang còn phức tạp, cho nên là lễ giỗ tổ cũng làm với quy mô vừa phải. Nhưng mà cũng có hơn gần 500 người con dòng Bùi về đây dâng hương vào cái ngày giỗ tổ. Chúng ta sẽ bước vào cái hội trường tầng 1. Rồi bây giờ mình giới thiệu với Đức và các khán giả kênh Nhà To. Nhà thờ khuôn viên của cái phần chính này là 900 m xây dựng. Phần hội trường là 600 m. Các bạn thấy một cái hội trường tương đối rộng. Và thiết kế này là cho phép một cái hội nghị là 500 đại biểu. Cho nên là mọi sự kiện lớn của họ Bùi Việt Nam có thể tiến hành ở đây. Như là lễ khuyến học khuyến tài, như là hội nghị của hội đồng Bùi tộc, rồi đại hội của một số câu lạc bộ doanh nhân họ Bùi đều đã tiến hành ở đây trong cái hội trường tầng 1 này. Ở đây em thấy là riêng từ ở không gian tầng 1 này thì cái việc về thiết kế các cái bức tranh nó cũng đã rất là cầu kỳ rồi. Đấy là những tranh kính, nhưng mà nó cũng có tính chất thương mại chứ nó chưa phải được thừa. Tí lên tầng 2 thì các bạn sẽ tiếp xúc với lại những cái công trình mà thửa riêng cho nhà thờ. Đây, hình như là đây luôn đã có rồi đúng không anh? Ở tầng 1 thì đã có một cái này gọi là sa điện, giống như một cái mô hình thu nhỏ. Cái này là cái này là chất liệu sứ dát vàng, sứ vẽ vàng. Wow. Cái mô hình này thì làm mất trong tầm bao lâu hả anh? Mô hình này làm là 9 tháng. 9 tháng cho một mô hình này. Từ cái việc thiết kế mô hình với tỷ lệ xích là 1/22,5. Thì đây cũng là một cái công trình mà muốn tôn thêm cái giá trị nhà thờ. Rất nhiều khách tham quan đều ngắm nghía và trầm trồ với cái sa điện này. Thì tự thân nó làm tăng thêm cái giá trị của công trình chính. Còn đây bạn thấy là có 10 cái bức ảnh vào loại đẹp, vào loại điển hình của nhà thờ được trưng bày ở đây. Thì nó cũng nói lên cái tầm vóc, quy mô của nhà thờ thể hiện qua bằng những bức ảnh. Chắc là em nghĩ là chúng ta sẽ đi lên tầng 2 nhỉ? Chúng ta sẽ lên tầng 2. Có nhiều quý vị khán giả là đang rất là nóng lòng muốn biết xem là không gian chính của nhà thờ tổ thì sẽ như nào. Em nhìn những cái điêu khắc rất tỉ mỉ. Đá này là đá xanh Thanh Hóa. Thì lên đây là tầng 2. Và đây là một cái sân nhỏ. Khách tham quan ấy là sẽ thắp hương bên này. Dâng hương ở đây. Thắp hương ở đây. Còn dâng lễ thì có thể vào trong. Nhưng bên trong là không muốn thắp hương để giữ cho cái môi trường cho nó chuẩn. Đúng không? Thì nó trong là gỗ rất là nhiều. Và để vào bên này thì mình đi theo lối này. Lối vào bên này. Rồi giới thiệu với Đức. Đây là anh Quân, là phó ban quản lý nhà thờ. Và anh là người thường xuyên trông nom nhà thờ. Thì cũng nhường cho anh Quân sẽ giới thiệu cái ở trên không gian chính tầng 2 của nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Vâng, xin chào chủ tịch, xin chào anh Đức, xin chào tất cả mọi người. Thì về cái gian thờ tự ở trên tầng 2 của nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam thì xin thưa với tất cả mọi người là gồm có 7 gian. Ban chính giữa ở đây thờ là công đồng, hay còn gọi là thờ là các bà cô ông mãnh và các chư hương ninh họ Bùi. Xin thưa với tất cả là mọi người thế. Thế còn tiếp ở phía bên tay trái, nếu chúng ta đi từ
ở ngoài vào đây là ban là thờ là sơn thần thổ địa, phía trong là thờ các nữ tướng chư vị tôn thần của họ Bùi. Đấy, xin thưa với mọi người thế. Thì tiếp đây thì xin giới thiệu là tiếp theo đây là ban thờ Táo Phủ Thuần Quân, chuyên về vấn đề là ngân khố, tiền bạc. Thế còn ban phía trong đây là ban là thờ là các nam tướng chư vị tôn thần của họ Bùi. Đấy, báo cáo xin thưa. Bên kia là nữ tướng, còn bên này là thờ là các nam tướng chư vị tôn thần của họ Bùi. Dạ. Ví dụ như ở đây là em thấy có một cái chuông, đúng không anh? Chuông. Đây là khắc chuông đồng. Xin thưa với tất cả mọi người, thì ở cái ban ngoài chính này thì trên nhà thờ tổ trên tầng 2 này gồm có 42 chiếc cột gỗ, thì trong đó có một chiếc cột là bằng gỗ chắc, còn lại 41 chiếc cột thì là hoàn toàn bằng gỗ lim. Cao gần 10 mét. Cao gần 10 mét. Nguyên đây là khối gỗ lim. Nhưng mà vì sao lại chia ra như thế, mà có cái con số phong thủy gì ở đây không ạ? Các cụ truyền là phải có một cái gỗ chắc. Có nghĩa là từ ngày xưa các cụ dạy tất cả các đình chùa là đều phải có một chiếc cột bằng gỗ chắc. Còn lại bao nhiêu gỗ lim là tùy cái thiết kế. Tùy cái thiết kế của nhà thờ tổ Bùi Việt Nam có 4 cột gỗ lim. Anh giới thiệu em mới biết. Xin chào anh Đức là trên cái tổng cái diện tích ở trên khu thờ tự này là 630 m². 630 m². Gồm có tất cả là ở đây có 34 cái bức phù điêu như là chủ tịch Ngọc nói. Em cũng đang muốn hỏi anh thêm về những cái bức phù điêu bằng gỗ ở xung quanh đây. Xin thưa mấy đoàn là tất cả các bức phù điêu ở đây được là chạm trổ rất là công phu trong thời gian hơn 1 năm trời là điêu khắc, thì gồm là tất cả những danh nhân danh thần mà ở thời kỳ phong kiến. Đấy. Có nghĩa là ở đây toàn bộ đây là đều là những cái bức tranh về các danh tướng họ Bùi. Đây là danh tướng danh tướng Vương thứ 18 đấy, Vua Duệ Vương thứ 10 đấy. Quân Bùi Đình Trấn. Hiện nay là mộ và đền thờ của cụ là ở dưới Hải Dương. Hải Dương đúng không? Vâng, thế quay lại như anh vừa nói là hiện nay trên tầng 2 nhà thờ thì có một chiếc chuông. Thì xin thưa rằng là chiếc chuông này chính do những người con cộng đồng họ Bùi của tỉnh Vĩnh Phúc góp công góp sức vào đây, đúc vào là ngày 12 tháng 9 năm 2020. Thế còn bình thường em thấy là có một bên chuông một bên trống, thì là bên trống thì là xin thưa với anh rằng là bao giờ cũng thế, kể cả các nhà chùa hay là nhà thờ cũng có là nó một bên chuông bên trống để coi như cân bằng giữa âm và dương. Cái thứ hai là khi công to việc lớn thì bao giờ cũng phối hợp là vừa thỉnh chuông và vừa đánh trống phối hợp. Đấy anh ạ. Dạ, vâng, anh vâng, từ từ vâng. Em đang thấy ở đây có cái lục bình này cao quá, to quá. Cái này cũng là bằng sứ vẽ vàng đúng không ạ? Dạ vâng. Wow. Thế thì xin thưa mấy anh rằng là đây là chính do một người con họ Bùi của thành phố Hải Phòng, đó là bác Bùi Xuân Hải, hay chúng tôi thường hay gọi là bác Hải Đồ Cổ. Hiện nay bác là cũng trên 80 tuổi. Thế thì rất vinh dự cho nhà thờ tổ họ Bùi, thì cũng do chủ tịch Bùi Quang Ngọc của chúng tôi là cũng đặt hàng một đôi nọ nộc bình. Cái này cao hơn 3 mét. Xin thưa rằng là đôi nọ nộc bình này là cao 3 mét. 3 mét luôn. 3 mét thì là gồm có 2 phần là phần thân và phần cổ để nắp ghép, vì khi vận chuyển nó rất là xa. Vâng, phần thân và phần cổ. Vâng. Thế thì đôi nọ độc bình này để hai bên, thì phía bên kia thì có ghi là Vinh Quy Bái Tổ, và bên này là thuận buồm xuôi gió. Đấy, ở trên kia thế từ cổ đấy là cả một cái suối hoa đào rất là đẹp. Đây cũng là một trong những độc bình lớn nhất của Việt Nam hiện nay đấy. Hiện nay là chưa nơi nào có cái đôi nọ độc bình cao to như này. Báo cáo với anh Đức như thế. Em nhìn cái thoáng qua cái em phải rất là đẹp. Ngay. Dạ vâng. Xin thưa với tất cả mọi người là ở ban giữa thờ công đồng, tức là các bà cô Mạnh, các Trương Đình Bùi, thì hiện nay là đôi hạc này do gia đình bác Bùi Văn Mai là quê ở Ninh Giang, Hải Dương, gia đình nhà các bác là cung tiến đôi hạc này. Đôi hạc này xin thưa là nặng là 300 kg. Wow. Đấy, thế là bằng đồng nguyên khối luôn. Hoàn toàn bằng đồng đặc nguyên khối. Wow. Cũng được là chế tác và chạm trổ cũng rất là công phu. Xong người ta sẽ lắp ghép lại. Dạ vâng. Xin thưa là như anh Đức vừa nói là bao giờ cũng phải có bộ là bên chuông và bên trống. Thì xin thưa rằng chiếc trống này thì các nhà thờ hiện nay cũng chưa có cái trống mà to như này. Ở đây thì gọi là chiếc trống sấm, chứ không gọi là chiếc trống bình thường. Xin thưa với mọi người đấy, thì chiếc trống sống này là ý nói lên là tiếng trống của trời,
chứ không phải là chiếc trống bình thường. Cho em đánh thử. Dạ vâng. Thì chiếc trống này thì do là tất cả là những chị em là dâu gái của cộng đồng họ Bùi toàn quốc là công đức lên bộ cung tiến. Cái bộ trống này thì gồm có một chiếc trống cái gọi là trống sấm và gồm có 8 chiếc trống nhỏ, để khi là hội họp thì chúng ta có thể là lễ hội trống trên sân khấu, thì là lúc đó thì những người con họ Bùi sẽ đánh. Vâng, xin mời anh trống để thành giai điệu. Dạ, giai điệu. Dạ vâng, đúng rồi. Mời Đức thử. Em sẽ thử xem là cái trống mà lớn nhất mà từng thấy thì âm thanh nó phát lên như thế nào. Dạ vâng. Đấy. Rất là to. Wow. Giật cả mình. Đánh tiếng nữa. Đánh thật mạnh. Kêu thế. Một tiếng nữa cho nó đủ 3 tiếng. Vâng, đấy. Kêu như thế luôn. Cái tiếng kêu nghe rất là mạnh mẽ. Lối vào hậu cung. Dạ vâng. Wow. Xin thưa với tất cả mọi người, đây là gian thờ hậu cung. Thì từ trên xuống dưới thì gồm có đại diện có 3 bài vị được phủ 3 bộ long bào khác nhau, từ màu vàng, màu đỏ và màu xanh. Thì xin thưa rằng đây đại diện cho thờ là các triệu tổ, thủy tổ và viễn tổ họ Bùi. Thế còn xin thưa là ở trong này thì gồm có các hoành phi và câu đối, thì có 4 cái chữ kia: tụ tụy tinh thần, tức là dịch ra tiếng Việt nghĩa là linh hồn các triệu tổ hội tụ ở nơi đây. Xin thưa rằng đó là tụ tụy tinh thần. Tức là em thấy có cái ấn ngọc ở dưới có chữ Bùi. Vâng. Đây là cái mặt dưới đây, ấn tín và ngọc là có chữ Bùi. Đây là để ở giữa, ở chính ở đây. Ở trong này các cái bức phù điêu gỗ ở xung quanh đấy, cũng là nội dung giống tất cả nội dung là danh nhân, danh tướng, danh thần. Đúng rồi. Em có biết là Bùi Thị Xuân ở đâu không? Hình như ở phía ngoài đấy. Thế là ở đây là nhiều tranh quá đến mức mà chính các anh cũng đôi khi không nhớ nổi là không nhớ ở vị trí là vị trí nào. Chỉ biết là có ở ngoài là có một cái quyển là chú thích từng ấy một mà tí nữa thì nói đến họ Bùi thì nữ tướng Đô đốc Bùi Thị Xuân là quá nổi tiếng rồi. Quá nổi tiếng thời Quang Trung Nguyễn Huệ. Ngoài ra có 2 người làm quan và tương đương với chức tể tướng. Vì hồi nó không gọi là tể tướng. Có cụ Bùi Xương Trạch, Bùi Xương Trạch và Bùi Huy Bích. Và Bùi Huy Bích chính là người thầy của nhà bác học Lê Quý Đôn. Và chính vì vậy mà Lê Quý Đôn mới có dòng họ và có những cái chữ vàng ngọc, chữ vàng ngọc đó để nói về họ Bùi của người thầy mình. Câu chuyện đó là như vậy. Thế anh giải thích em mới hiểu. Đúng rồi, Bùi Huy Bích. Tại sao quý nói đến nhà Quý Hiển chỉ có Bùi mà thôi. Bùi Huy Bích là ông nói với người thầy của mình, khen thầy. Mà lúc ấy thầy là làm đến tương đương với chức tể tướng. Nếu những mảng chạm khắc phía trong nhà thờ tổ thể hiện sự đóng góp của họ Bùi Việt Nam với công cuộc dựng nước, giữ nước suốt chiều dài lịch sử dân tộc, thì những mảng chạm khắc phía ngoài lại thể hiện khung cảnh sinh hoạt, lễ hội, phong tục tập quán gắn với các di tích lịch sử, kiến trúc nổi tiếng của dân tộc như lễ hội đền Ngọc Sơn Hồ Hoàn Kiếm, lễ xuống đồng ở Lạng Sơn, lễ tế giao ở Huế, lễ nhà Rông ở miền Trung Tây Nguyên. Rồi đây là bên những cái bức gỗ bên ngoài. Cái bên ngoài thì lại là tranh kiểu thì đây là cửa chính, nhưng mà nếu các bạn nhìn thì cũng là những cái bức tranh bằng gỗ điêu khắc rất là tỉ mỉ của những người thợ điêu khắc. Bên này lại là tranh Long Ly Quy Phượng. Đấy thì nó rất là tỉ mỉ, nếu em nhìn điêu khắc rất là nhiều công, cầu kỳ. Và cả những cái hàng lan can cầu kỳ. Phải nói rằng cái khối lượng đá và gỗ được điêu khắc tỉ mỉ của nhà thờ tổ Bùi Việt Nam không hề nhỏ.
Và cái này là cái quan trọng, anh muốn gửi tới mọi người rằng nhà thờ tổ Họ Bùi Việt Nam ấy, ngoài cái việc đó là một cái công trình tâm linh cho Họ Bùi, nhưng nó còn là một công trình nghệ thuật đóng góp cho văn hóa của địa phương, và cũng có thể thậm chí là văn hóa của người Việt hiện đại. Đấy thì đấy là cái mà anh muốn nhấn mạnh với tất cả các khán giả của kênh Nhà To khi nói về nhà thờ tổ Họ Bùi là một công trình tâm linh, và tí nữa là ta xuống cái nhà truyền thống, nó còn là một công trình lịch sử. Thế thôi mình xuống luôn được không? Mình xuống luôn thôi, mình xuống luôn thôi. Rồi một lần nữa em lại nhìn thấy những cái cửa gỗ không? Vâng. Đấy, những cái họa tiết của nó là điều khắc rất là tỉ mỉ, thấy chưa? Đấy. Rồi bây giờ mời các bạn bước vào. Rồi chúng ta bước vào nhà truyền thống Họ Bùi. Đây là cái hạng mục cuối cùng mà tôi muốn giới thiệu với các khán giả Nhà To. Nhà truyền thống Họ Bùi được chia thành nhiều gian. Gian đầu tiên thì là nói về thời đại Hùng Vương, Họ Bùi thời đại Hùng Vương. Các bạn có thấy đây là tượng của một danh thần đâu không? Đây là Thánh Gióng. Một người anh Thánh Gióng ấy liên quan gì đến Họ Bùi anh? Đấy mới là câu chuyện. Tục truyền rằng mẹ Thánh Gióng là bà Bùi Thị Dung, tức là Thánh Gióng là cháu ngoại của một người Họ Bùi. Mẹ là Bùi Thị Dung. Và ở trong này có nhắc đến, thì chúng ta phải hiểu truyền thuyết nó có thể nó dựng lên từ những suy nghĩ, từ những óc tưởng tượng, nhưng cũng có thể nó phản ánh một thực tế. Truyền thuyết đã nói như vậy, và người Họ Bùi rất là trân trọng cái truyền thuyết đó, và vẫn nói với nhau rằng Thánh Gióng, mẹ Thánh Gióng là người Họ Bùi. Đấy. Hay quá. Thì ở đây là ngay từ thời Hùng Vương thì Họ Bùi đã tham gia góp phần bảo vệ đất nước. Đây là một cái sắc phong. Cũng nhờ cái khoa học kỹ thuật bây giờ là mình có thể scan lại, mình phóng to ra. Đây là của ông Bùi Quang Vận. Đấy. Thì đây là ở trong này thu tập rất nhiều các sắc phong của các cụ Họ Bùi ngày xưa. Gian tiếp theo là Họ Bùi của thời đại văn minh Đại Việt. Thì sau Hùng Vương thì ta biết rồi, khoảng 1000 năm là nước Việt Nam bị phong kiến Trung Quốc đô hộ, và đó là cái thời kỳ mà người Việt không có nhiều cái tiếng nói trong xã hội, cũng không xuất hiện quá nhiều những danh nhân danh tướng. Tuy rằng cũng có, nhưng mà nói đến văn minh Đại Việt là ý nói từ cái lúc Ngô Quyền xưng vương. Và trong cái quá trình dựng nước và giữ nước của thời Đại Việt thì họ Bùi cũng đóng góp rất nhiều. Nữ tướng Bùi Thị Xuân, Bùi Viện, Bùi Viện, nhà ngoại giao 2 lần đi Mỹ, người đã có công xây dựng cảng Hải Phòng và Hải quân Việt Nam thời Trung Nguyễn. Đấy. Thì ở đây là nói về cái sự đóng góp của họ Bùi trong thời văn minh Đại Việt. Sau đó là sang thời đương đại Hồ Chí Minh, chính là thời đại Hồ Chí Minh. Thời này thì quá nhiều những rồi. Người nổi tiếng đây rồi. Cụ Bùi Bằng Đoàn, chủ tịch Quốc hội đầu tiên. Và có cái ảnh đứng cùng với đại tướng Võ Nguyên Giáp và chủ tịch Hồ Chí Minh. Rồi đây là những cụ Bùi Thuyền Ngộ, Bùi Công Trừng, Bùi Phùng, liệt sĩ Bùi Thị Cúc, giáo sư thiếu tướng Bùi Đại, viện sĩ Bùi Danh Lưu. Đấy, họa sĩ Bùi Xuân Phái. Rồi. Đặc biệt nhá, có họa sĩ Bùi Trang Trước, người mà đã vẽ quốc huy và vẽ những cái đồng tiền Việt Nam đầu tiên. Rồi, nhiều quá. anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Bùi Quang Thận, người đã cắm cờ trên dinh độc lập vào lúc 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975. Thì thời kỳ nào họ Bùi cũng đều có những người con đóng góp rất nhiều cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước Việt Nam. Nhiều quá. Rồi, thì gian tiếp theo là nói về cộng đồng họ Bùi Việt Nam hiện nay. Đây là giống như là những cái hoạt động của họ Bùi, cộng đồng họ Bùi. Cộng đồng họ Bùi thời hiện đại, những tranh ảnh, các đại hội, những lời của Bác Hồ nói về đất nước thời nay. Và đây là của Paulo Bùi Văn Học, là một tổng giám mục của người họ Bùi. Và đây, bạn thấy không? Đây là những sắc phong thời hiện đại. Cái này là sắc phong thời hiện đại. Đó là những quyết định bổ nhiệm của những ai? Của những bí thư tỉnh, chủ tịch tỉnh, các ông tướng từ thiếu tướng trở lên và các vị bộ trưởng.
thì được thu thập và lưu trữ ở đây, nhà truyền thống họ Bùi. Rồi, sắc phong thời hiện đại. Sắc phong thời hiện đại. Sắc phong chính là các quyết định bổ nhiệm. Rồi. Đấy, nói nó đúng cái ngôn từ của thời hiện đại. Rồi đây cũng nói về các cái sinh hoạt khác nhau của cộng đồng người Việt Nam hiện nay. Vâng. Chắc là em xin phép nhắc lại một chút cho quý vị khán giả nhớ là hiện nay thì là anh Bùi Quang Ngọc đang là chủ tịch của cộng đồng họ Bùi, đúng không anh? Chính xác. Em thấy gian này giống như là trưng bày rất nhiều nhiều ảnh của Bùi Quang Ngọc. Còn ở đây là cái gian lưu động. Lưu động là gì? Nó sẽ thay đổi theo chủ đề, nó không cố định. Em thấy ở đây còn có những cái này như tạp chí à anh? Tạp chí họ Bùi Việt Nam. Ôi nhưng mà hiện nay là cầu kỳ thế ạ? Có nghĩa là hiện nay là đã xuất bản đến 46 số và đang chuẩn bị ra đời số 47. Có nghĩa là cứ mỗi tháng một số ạ? Không, mỗi quý. Mỗi quý một số. Mỗi quý một số. Wow. Đấy. Mỗi quý một số về các cái hoạt động của cộng đồng họ Bùi trong quý đấy. Trong quý đấy. Và đây là ảnh của các cái thời kỳ xây dựng này. Đấy, chân gỗ của nó này, gỗ. Thậm chí mới có cột. Vâng. Chà. Quy mô của anh ạ. Các bạn đã thấy nhà thờ tổ họ Bùi Việt Nam. Tôi muốn chia sẻ một việc khác. Họ Bùi Việt Nam còn có tộc ca của mình. Đó là điều rất hiếm với một dòng họ ở Việt Nam. Xin mời các bạn nghe một đoạn của tộc ca họ Bùi Việt Nam. Đất nước trải qua mấy ngàn năm, con hồng cháu lạc, bao dòng tộc sinh ra có họ Bùi chúng ta. Từ ngàn đời nay cháu con nối nghiệp ông cha, yêu quê hương rừng xây đất nước. Họ Bùi hiền vinh qua bao tháng năm thăng trầm. Họ Bùi ca đất tổ linh thiêng, cháu con về hội tụ tìm nhau qua con tim họ Bùi. Từ ngàn đời nay cháu con nối nghiệp ông cha, yêu quê hương rừng xây đất nước. Họ Bùi hiền vinh qua bao tháng năm thăng trầm. Họ Bùi ca đất tổ linh thiêng, cháu con về hội tụ tìm nhau qua con tim họ Bùi. Họ Bùi Việt Nam. Thực sự thì đây là lần đầu tiên mà em được chứng kiến một nhà thờ họ mà có quy mô và cái cách tổ chức cũng như là vận hành cực kỳ là quy củ giống như thế này. Thì cái điều mà em thắc mắc nhất muốn hỏi anh Bùi Quang Ngọc đấy là làm thế nào mà để anh có thể quy tụ được rất nhiều những người con họ Bùi về để cùng chung tay xây dựng một nhà thờ họ giống như thế này. Anh muốn nói là cộng đồng người Việt Nam là ra đời vào năm 2004. Cộng đồng họ Bùi Việt Nam. Và đến nay là 18 năm. Và cái khóa đầu tiên khi mà có cái tổ chức là 2008, 2013 là khóa tiếp theo và 2018 là khóa thứ 3. Và khóa 3 là anh đảm nhận cái vị trí lãnh đạo. Thì cái niềm mong ước của cộng đồng Việt Nam là qua các khóa là nó đã tích tụ nhưng mà chưa có cái điều kiện để thực hiện. Thì đến khi mà nhận nhiệm vụ lãnh đạo của hội đồng Bùi tộc của khóa thứ 3 thì anh quyết tâm tổ chức trong bộ máy lãnh đạo của dòng họ để mà xây dựng cái nhà thờ tổ họ Bùi. Cũng nhờ các cụ phù hộ từ các cụ thương thì đã tìm được mảnh đất tương đối rộng
địa thế nó đẹp như chúng ta đã thấy trong cái review. Rồi thì có kêu gọi đóng góp của cả dòng họ về vật chất, rồi lập ra ban xây dựng do Phó Chủ tịch Bùi Xuân Trường làm trưởng ban, một người rất có kinh nghiệm và rất tâm huyết với việc xây dựng. Tại sao có thể làm được thì anh muốn nhấn mạnh, một, đấy là sự khát khao của cả dòng họ trong rất là nhiều năm, nhiều khóa rồi, nó tích tụ lại. Thứ hai là thì hội đồng Bùi tộc có điều kiện tổ chức và kêu gọi được sự đóng góp của rất nhiều người con họ Bùi trong việc xây dựng nhà thờ. Đấy, và cuối cùng là sự quyết tâm của cả dòng họ dưới sự lãnh đạo của đường Bùi tộc để tập trung sức người sức của trong một thời gian mà đấy là kể cả 2 năm 3 tháng, là kể cả những cái lúc bị chậm lại, không được xây dựng. Nếu không nó còn nhanh hơn. Thì sự quyết tâm, sự khát khao, đấy là cái số 1. Thứ hai là cái nền văn hóa thờ cúng tổ tiên của người Việt nó ngấm vào mỗi gia đình, mỗi thế hệ. Và trên cái nền văn hóa đó thì họ Bùi đã biết khơi dậy cái sức mạnh của cả dòng họ để có thể trong thời gian đó đã xây dựng được một cái nhà thờ tổ với nhiều hạng mục mà như chúng ta đã vừa review. Đấy là câu trả lời của anh. Với Đức là như vậy. Thực sự em nghĩ là ngoài những cái đấy thì em nghĩ cái lớn nhất có thể vẫn phải là cái tâm huyết của những người đi đầu, có nghĩa là những người lãnh đạo cốt cán của cả dòng tộc. Vì cái đấy sẽ em nghĩ là những cái đóng góp của anh sẽ khiến cho những người con họ Bùi khác cũng muốn là mình cũng phải đóng góp một cái gì đấy cho cộng đồng. Thì phải có những người tiên phong giống như thế. Cái đấy đúng, cái đấy em nói rất đúng. Thì đầu tiên là sự đi tiên phong, rồi sự gương mẫu, sự tận tình của những người lãnh đạo, và trong đó có anh. Thì anh cũng đã công đức toàn bộ cái phần đất và đóng cùng với dòng họ, cùng những người con họ Bùi trong dòng họ đóng góp tài chính. Thì đúng là anh cũng phải nỗ lực cá nhân để đi kêu gọi mọi người và làm cái thúc đẩy, động viên cổ vũ mọi người. Thứ hai là cái bộ máy của hội đồng Bùi tộc, đặc biệt cái bộ phận ban xây dựng nhà thờ tổ là rất là chuyên nghiệp, cùng với tấm gương của những người lãnh đạo đã thúc đẩy mọi người cùng nhau đóng góp, cùng nhau ủng hộ vật chất và tinh thần, động viên cổ vũ nhau để trong cái thời gian 2 năm 3 tháng đã hoàn thành một công trình này. Nói vì sao, nguyên nhân nào, chìa khóa nào đã mang lại sự thành công cho việc xây dựng nhà thờ tổ Bùi, chính là cái câu chuyện như vậy. Thực sự là em chứng kiến những cái câu chuyện này và chứng kiến công trình này thì cảm thấy thực sự là nể phục với cái tâm huyết và những sự cố gắng mà cá nhân anh cũng như những người lãnh đạo của dòng tộc họ Bùi dành cho cả một dòng họ của cả một dân tộc Việt Nam giống như thế. Có thể là trong tương lai sắp tới thì sẽ càng ngày sẽ càng có thêm nhiều dòng họ là cũng mong muốn làm được những cái công trình như này. Có thể là cũng nhiều dòng họ đến đây tham quan và bắt đầu họ cũng mong muốn là xây dựng được những công trình tương tự. Cái đó rất tốt, cái đó rất tốt. Một quốc gia mạnh khi mà từng dòng họ mạnh, nó đoàn kết đúng không? Từng dòng họ mạnh khi mà mỗi gia đình, mỗi con người của dòng họ nó mạnh. Và với triết lý như vậy thì cái việc đẩy mạnh hoạt động về tinh thần, về vật chất, về hoạt động văn hóa của một dòng họ chính là một cái đóng góp rất thiết thực vào việc xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam. Chúng ta phải quan niệm như vậy để cho tất cả các dòng họ cùng xây dựng cái dòng họ mình vững mạnh thì sẽ có được một đất nước Việt Nam hùng mạnh, hùng cường và đương đầu được với những cái thách thức của thời đại. Đấy là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai là với truyền thống uống nước nhớ nguồn của người Việt. Đầu tiên là nói về quá khứ, tri ân các bậc tổ tiên họ Bùi, tìm về cội nguồn, tri ân tổ tiên, động viên con cháu hướng tới tương lai. Đấy là 16 chữ vàng của họ Bùi. Thì cái phần tìm về cội nguồn, tri ân tổ tiên thì nó tương đối rõ, nhưng mà động viên con cháu hướng tới tương lai thì phải dùng cái công trình nhà thờ này để giáo dục con em họ Bùi rằng những bậc đi trước là như thế, đã được thể hiện rất rõ trong cái công trình này. Thì những hậu duệ đi sau cần phải học tập, cần phải lao động để xứng đáng với cái hệ đi trước. Cho nên là
tìm về cội nguồn, vinh danh tổ tiên, động viên con cháu và hướng tới tương lai. Cái mạch đó càng liền bao nhiêu, càng vững chắc bao nhiêu thì dòng họ càng vững mạnh, dòng họ càng vững mạnh thì quốc gia càng vững mạnh. Chúng ta phải hiểu được những cái nguyên lý đó. Đấy, rất mong là các bạn ở kênh Nhà To cũng hiểu được phần nào những cái mong muốn, những cái suy nghĩ, thậm chí là đến mức những triết lý của những người họ Bùi. Chúng tôi rất mong thành thực là các dòng họ khác cũng có được những công trình tương xứng, đẹp, thậm chí to đẹp hơn họ Bùi, không sao cả. Nhưng đó là những công trình mang lại những giá trị văn hóa, giá trị tâm linh cho con người Việt Nam, gắn quá khứ với tương lai. Cái thông điệp mà muốn gửi tới các khán giả kênh Nhà To là như vậy. Rất là cảm ơn anh Bùi Quang Ngọc vì với những cái chia sẻ của anh thì hôm nay cá nhân em cũng như là em nghĩ là cũng rất là nhiều quý vị khán giả Nhà To là cũng có thêm được những cái góc nhìn, hiểu thêm được những giá trị về tâm linh, về văn hóa, giá trị truyền thống cũng như là những cái tâm huyết của anh cũng như là dòng tộc họ Bùi khi mà xây dựng lên một công trình như thế này. Chính xác. Rất là cảm ơn anh về những chia sẻ ngày hôm nay. Vâng, và cũng chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Và các bạn hãy nhớ đừng quên comment cũng như là like và ấn đăng ký theo dõi để chúng ta sẽ ngày càng có thêm nhiều những sự chia sẻ hấp dẫn và thú vị hơn nữa. Và cũng rất là mong là sẽ lại có một dịp gần nhất lại được tiếp tục mời anh Bùi Quang Ngọc chia sẻ thêm về những tâm huyết ở những công trình khác nữa của anh. Vâng, sẽ cố gắng đóng góp cùng với các bạn để xây dựng kênh Nhà To ngày càng phát triển, ngày càng đông khán giả theo dõi. Vâng, cảm ơn anh. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào.